Xin chào quý nhà đầu tư, tôi là Hưng Trương, chuyên viên phân tích cấp cao của công ty chứng khoán Miraset Việt Nam. Hôm nay, xin mời quý nhà đầu tư cùng tôi nhìn lại năm 2024 và triển vọng kinh tế vĩ mô của Việt Nam năm 2025, cũng như là các điểm nhấn đầu tư cho năm 2025. Chính phủ hiện đang hướng tới mục tiêu tăng trưởng vượt 7% trong kịch bản lạc quan. GDP được kỳ vọng sẽ tiếp tục tăng trưởng cao ở trong quý 4 2024 với các động lực chính đến từ xuất khẩu, hoạt động sản xuất, thu hút vốn FDI và du lịch. Chính phủ đặt mục tiêu đầy tham vọng cho tăng trưởng GDP là 6,5 cho tới 7% và phấn đấu đạt từ 7 cho tới 7,5% cho năm 2025 và 7,5 cho tới 8,5% một năm cho giai đoạn từ năm 2026 cho tới năm 2030. Việt Nam tiếp tục thu hút dòng vốn FDI trong 10 tháng đầu năm 2024, giải ngân vẫn duy trì ổn định đạt mức 19,58 tỷ USD, tương ứng với mức tăng là 8,8% so với cùng kỳ. Vốn đăng ký đạt là 27,26 tỷ USD, tăng nhẹ 1,9% so với cùng kỳ. Do so sánh với mức nền cao trong cùng kỳ so với mức 11,6% so với cùng kỳ trong 9 tháng đầu năm 2024, thì nguồn chính vẫn đến từ Singapore với mức tăng khá là ấn tượng là 61,3% so với cùng kỳ. Theo sau đó là Trung Quốc 5,4% so với cùng kỳ. Ngược lại, Hàn Quốc ghi nhận mức giảm là 11,7% so với cùng kỳ, Nhật Bản là 0,7% so với cùng kỳ, Hồng Kông là 26,9% so với cùng kỳ. Năm 2025, Ngân hàng Nhà nước đặt mục tiêu tăng trưởng tín dụng 15%. Tăng trưởng tín dụng năm 2025 kỳ vọng sẽ tiếp tục cải thiện trong bối cảnh đẩy mạnh giải ngân đầu tư công và ngành bất động sản khởi sắc hơn nữa. Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước sẽ tiếp tục duy trì môi trường lãi suất thấp để hỗ trợ hoạt động kinh doanh trong bối cảnh kinh tế vĩ mô ổn định hơn. Và trước bối cảnh bất lợi từ năm 2020 cho đến nay, chính sách tiền tệ của Việt Nam trở nên nới lỏng hơn nhằm hỗ trợ tăng trưởng kinh tế. VN Index hiện đang được giao dịch ở vùng định giá thấp hơn trung bình 5 năm với mức 17,1 lần và quanh ngưỡng trừ 1 độ lệch chuẩn theo dữ liệu của Bloomberg. Nhà đầu tư khối ngoại tiếp tục duy trì vị thế bán ròng với tổng giá trị vượt mức 88.000 tỷ đồng kể từ đầu năm trở lại đây. Và theo quan điểm của chúng tôi, dòng vốn này có thể được thúc đẩy bởi hai yếu tố chính. Thứ nhất, đó là chính sách duy trì lãi suất cao của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã dẫn đến cái sự phân bổ các dòng vốn từ thị trường mới nổi sang thị trường phát triển với lợi suất hấp dẫn hơn. Thứ hai, sự mất giá của đồng VND so với USD vượt qua mức trung bình hàng năm trong lịch sử. Chúng tôi kỳ vọng thị trường chứng khoán sẽ sớm được cải thiện bởi các yếu tố thị trường đang được giao dịch thấp hơn mức PE trung bình 5 năm của VN Index. Thứ hai, chính sách non-refunding đã được thông qua sẽ hỗ trợ tích cực cho việc đánh giá, xét lại nâng hạng thị trường của Việt Nam, từ đó thu hút thêm sự đầu tư của thế giới. Khu công nghiệp phía Bắc tập trung vào các ngành cao giá trị như công nghệ cao, điện tử, năng lượng mặt trời, ô tô. Còn đối với khu vực phía Nam, các công nghiệp tại đây có mức tích hợp chuỗi giá trị xuôi khi mà tập hợp vào chế biến sản phẩm hoàn thiện cho người tiêu dùng cuối như sản xuất thực phẩm, đồ uống, may mặc, chế biến thủy sản và sản xuất gỗ. Thúc đẩy đầu tư vào hạ tầng sẽ là ưu tiên hàng đầu của chính phủ trong giai đoạn 2023 cho tới 2025 với kế hoạch đưa vào hoạt động khoảng 1.300 km đường cao tốc chỉ trong vòng 2 năm. Chiều dài đường cao tốc được đưa vào sử dụng đã đạt tới 70% so với tổng số từ năm 2004 cho đến năm 2022. Và vào tháng 3, quyết định số 227 đã được ban hành nhằm sửa đổi các mục tiêu về sử dụng đất, đặc biệt là hạn ngạch đất công nghiệp. Sự sửa đổi này tập trung vào việc nới lỏng quỹ đất công nghiệp tại các tỉnh phía Bắc như là Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên. Ngoài ra, một số tỉnh kinh tế trọng điểm đã công bố quy hoạch tổng thể vào năm 2023 với tầm nhìn tới năm 2030. Và ngoài hai yếu tố về kỳ vọng vốn FDI được giải ngân mạnh mẽ trong thời gian tới và sự thúc đẩy của việc phát triển cơ sở hạ tầng, thì khu công nghiệp còn được hưởng lợi về chi phí và nguồn lao động dồi dào. Cụ thể,
giá điện đang ở mức 0,075 đô cho 1 kWh, thấp hơn rất nhiều so với các nước trong khu vực là Trung Quốc và Ấn Độ. Chi phí kho bãi ở quanh mức 5 USD trên một tháng và mức này tương đồng với một số nơi ở trong khu vực như là Thái Lan và Malaysia. Chi phí nhân công ghi nhận ở mức trung bình một tháng đạt 273 USD, thấp hơn so với Indonesia và Trung Quốc. Và cuối cùng, Việt Nam sở hữu lực lượng lao động lớn mạnh với hơn 67 triệu người đang trong độ tuổi lao động từ 15 cho tới 64 tuổi. Thì nhìn chung, ngành dệt may Việt Nam vẫn duy trì tăng trưởng xuất khẩu tích cực trong 10 tháng 2024 với giá trị xuất khẩu tăng cả sợi và hàng dệt. Tuy nhiên, tốc độ tăng trưởng không đồng đều giữa hai phân khúc, với sản phẩm dệt may duy trì đà tăng trưởng cao trong khi tốc độ xuất khẩu sợi dần thu hẹp. Tính tới cuối tháng 10, thị trường hàng may mặc của Việt Nam tại các thị trường chính nhìn chung duy trì đà mở rộng, bao gồm ở Mỹ với mức là 18,5%, Nhật Bản là 17,8%, Hàn Quốc là 28,5%. Thị phần của Việt Nam tại Hoa Kỳ và Nhật Bản vẫn duy trì ở mức cao, trong khi thị phần tại thị trường Hàn Quốc có phần giảm nhẹ. Sản xuất dệt may trong nước tiếp tục tích cực trong tháng 10. IIB của mảng dệt và may mặc tăng lần lượt là 8,2% so với cùng kỳ và 18,1% so với cùng kỳ. Chúng tôi tin rằng Tổng thống đắc cử Hoa Kỳ Donald Trump sẽ tiếp tục chính sách thuế quan cứng rắn đối với các sản phẩm dệt may của Trung Quốc. Điều này hỗ trợ các cung cấp khác như Việt Nam tại Hoa Kỳ. Như vậy, chúng ta đã điểm lại những biến động của kinh tế vĩ mô trong năm 2024, đồng thời nhấn mạnh một số điểm triển vọng tích cực về kinh tế trong năm 2025 sắp tới. Tôi là Hân Chương, chuyên viên phân tích cấp cao tại công ty chứng khoán Miraset Việt Nam. Hy vọng những thông tin vừa chia sẻ sẽ mang lại những giá trị hữu ích cho quý nhà đầu tư. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi và đồng hành cùng chương trình.